Hey, xin chào các bạn. Chào mừng các bạn đã quay trở lại với channel của tôi. Và trong video clip ngày hôm nay thì chúng ta sẽ quay trở lại với series xây dựng đội hình sĩ quan dành cho các đơn vị xe tăng hạng nhẹ ở trong trò chơi game Warpath. Và đừng quên cho mình một like, share và subscribe channel trước khi mà chúng ta bắt đầu phần tiếp theo của video clip nhé. Còn bây giờ, let's go! Rồi, xin chào tất cả các bạn. Thì liên quan đến các đơn vị xe tăng hạng nhẹ thì video clip gần nhất của mình cũng là từ tháng 9 năm 2024. Khi đó thì nó mới xuất hiện anh chàng kiếm mảnh cạnh sắc, và mình cũng đã có một video clip về chơi xe tăng hạng nhẹ với đường sát thương vật lý và tỷ lệ chí mạng dựa trên main sĩ quan là kiếm mảnh cạnh sắc. Tuy nhiên là theo tiến trình của trò chơi thì hiện tại là nhà phát hành đã cung cấp cho chúng ta rất nhiều các sĩ quan khác có thể vượt trội hơn so với kiếm mảnh cạnh sắc Rapier. Cho nên là mình sẽ update cái video clip liên quan đến các đơn vị xe tăng hạng nhẹ bằng cách là hướng dẫn cho các bạn cái lộ trình nâng cấp sĩ quan từ đầu và cái cách học skill từ đầu để chúng ta có một cái con đường tối ưu hóa cho những người chơi mà chúng ta đam mê các cái đơn vị xe tăng hạng nhẹ nhé. Trước tiên thì mình cũng vẫn nói sơ qua một chút về cái đặc điểm của chiếc xe tăng này để cho những người chơi mới chúng ta có điều kiện tìm hiểu và sử dụng nó. Thì đây là một đơn vị mà có khả năng sở hữu tốc độ di chuyển nhanh nhất ở trong trò chơi game này. Nó chạy rất nhanh. Tuy nhiên đổi lại là lượng độ bền của nó và giáp của nó thì rất thấp. Đấy, nó chỉ được cái sở hữu tốc độ di chuyển nhanh này, và thậm chí là tốc độ bắn nó cũng nhanh, bắn rất nhanh. Đó, cho nên là khi mà chúng ta lựa chọn các sĩ quan thì nên tối ưu hóa theo cái đường, theo cái bản chất của các đơn vị như thế này thì nó sẽ ok hơn nha. Đấy, cho nên là chúng ta sẽ thiên hướng là thiên về tấn công thay vì là sẽ xây dựng các sĩ quan theo thiên hướng phòng thủ cho đơn vị xe tăng hạng nhẹ sẽ là một cái bài toán không khôn ngoan đâu. Ok. Rồi, thế thì dạo gần đây ấy, nhà phát hành đang có những cái sự thay đổi lớn về các lực lượng không quân, cho nên là hầu hết là những người chơi xe tăng hạng nhẹ thì chúng ta không có nhiều đất diễn ở trên các bản đồ cấp độ 4, bởi vì sự trở lại rất mạnh mẽ của các đơn vị xe tăng chiến đấu chủ lực mà nó được tiến hóa từ cái đơn vị xe tăng hạng nặng này hoặc là đơn vị xe tăng hạng trung ở trong cái trò chơi game của các bạn đây này. Đó, nên là bản thân các bản đồ chiến trường cấp độ 4 nó lại không có độ rộng đủ tốt để chơi các đơn vị xe tăng hạng nhẹ. Thế thành ra là chúng ta thấy có khá là ít người chơi hơn so với những người chơi xe tăng chiến đấu chủ lực. Tuy nhiên là nếu như các bạn vẫn đam mê về tốc độ, thích hóa thân làm những đứa con của thần gió thì chúng ta hoàn toàn vẫn có thể chơi được xe tăng hạng nhẹ nhé. Rồi, bây giờ vấn đề đầu tiên là lựa chọn sĩ quan. Thế thì ở trong trò chơi game này nó có một cái phần là gợi ý các sĩ quan. Thì như các bạn đang được nhìn thấy cái phần gợi ý các sĩ quan là nó đã gợi ý cho chúng ta hai cái sĩ quan miễn phí là Lady Shadow cộng với lại Mưa Thép Haymaker. Còn có gợi ý thêm hai sĩ quan ở trong quầy rượu dành cho những người chơi tiêu tiền để đánh thức những sĩ quan trong quầy rượu sớm là Cat Eyes và Desert Jaeger. Thế thì ở đây mình sẽ có một cái lộ trình để có thể đạt được đến cái cảnh giới này thông qua cái việc mà tiếp cận trò chơi game nó dễ dàng. Rồi, trong 75 ngày đầu tiên thì có lẽ là các bạn vẫn cứ tập trung nâng cấp vào cô nàng anh hùng nhân dân hoặc là Lady Shadow là Dạo Anh để chúng ta có thể chơi các màn chơi chiến dịch nó dễ hơn. Sau khi các bạn đã hoàn thiện phần chơi chiến dịch mà hoặc nếu như nó xuất hiện, nếu như cái máy chủ của các bạn xuất hiện cái sự kiện hoán đổi sĩ quan thì các bạn sẽ sử dụng toàn bộ cái tượng vàng mà đã đầu tư vào cô nàng anh hùng nhân dân này thì chúng ta hoán đổi sĩ quan sang một cái sĩ quan khác
Mà thông thường cái sự kiện này nó diễn ra trước hoặc là gần sát cái sau 75 ngày ấy. Và nếu như mà nó diễn ra trước cái thời điểm 75 ngày là trước cái thời điểm xuất hiện những sĩ quan thế hệ thứ 5 ấy, thì các bạn có thể hoán đổi cái sĩ quan của các bạn sang Dạ Oanh. Còn nếu như mà sau khi xuất hiện các sĩ quan hiện đại thì các bạn có thể sử dụng cái lượng tượng vàng đã đầu tư vào Anh hùng nhân dân để hoán đổi sĩ quan đó sang Mưa Thép. Lưu ý cái điểm này giúp mình nha, thì nó sẽ giúp cho các bạn dễ dàng đạt được đến cảnh giới hoàn thiện các sĩ quan dành cho đơn vị xe tăng hạng nhẹ của chúng ta hơn rất là nhiều, thay vì là chúng ta phải đầu tư từ đầu. Ok, còn nếu như mà trong trường hợp để đảm bảo an toàn, một cái bài toán an toàn nhất thì có lẽ là chúng ta sẽ đầu tư tượng vàng, toàn bộ tượng vàng các bạn có vào cô nàng Dạ Oanh luôn là hoàn toàn có thể. Bởi vì cô nàng này khi mà các bạn chơi ấy, thì nó mới ở thế hệ thứ nhất, nhưng sau 75 ngày nó sẽ được tiến hóa lên thế hệ thứ 5, được nâng cấp các kỹ năng lên một tầm cao mới, cho nên là nó sẽ đem lại sức mạnh rất rất lớn. Ok, rồi sĩ quan thứ hai thì chúng ta sẽ đầu tư đó chính là Mưa Thép, hoặc là hay có tên gọi là Haymaker. Đây cũng là một sĩ quan thế hệ thứ 5 khác. Tại sao mình không khuyến khích những cái sĩ quan khác là bởi vì theo tiến trình của trò chơi thì sau này nó sẽ ra mắt thêm các sĩ quan thế hệ thứ 5 khác, chứ nó không ra bắt các sĩ quan thế hệ thứ 4 hoặc thế hệ thứ 3 nữa. Và thậm chí nó có thể ra mắt sĩ quan thế hệ thứ 6 hoặc là thế hệ thứ 7, mình cũng không biết được. Nhưng với những sĩ quan này nó sẽ có khả năng kế thừa về việc học tập kỹ năng cho đội hình của các bạn về sau này trong trò chơi game nó sẽ tốt hơn, thay vì là các bạn lựa chọn một sĩ quan thế hệ thứ 4 hoặc thế hệ thứ 3 giống như là Rapier ở trong video clip trước mình đã giới thiệu nhá. Tuy nhiên anh chàng này có một cái nhược điểm, nó chỉ là một cái điểm trừ nhỏ thôi. Đó là cái kỹ năng thức tỉnh của anh chàng này là nó sẽ bị mất đi cái dòng đầu tiên, là bản thân sẽ được cộng 15% né tránh. Bởi vì cái 15% né tránh này chỉ áp dụng cho trực thăng hoặc xe tăng diệt tăng thôi. Còn những đơn vị xe tăng khác sẽ không được hưởng cái 15% này. Tuy nhiên chúng ta vẫn được hưởng tỷ lệ né tránh lên đến 35% trong khoảng thời gian đầu tiên khi tham gia vào giao tranh, tức là 12 giây đầu tiên khi tham gia vào giao tranh. Cho nên khi các bạn sử dụng cặp đôi này, chúng ta cần lưu ý cái quá trình mà chúng ta tham gia giao tranh trong một cái pha combat. Tức là chúng ta nên tận dụng cái khả năng di chuyển cơ động linh hoạt của các đơn vị xe tăng hạng nhẹ để tiến vào giao tranh nhanh nhất, kết liễu đối thủ, sau đó chúng ta rút lui một cách nhanh nhất, bởi vì nó bắn rất nhanh. Đó, và chúng ta đếm khoảng độ đến giây thứ khoảng 8, thứ 9, thứ 10 hoặc là một lượt xuất skill đầu tiên là chúng ta đã rút chiếc xe tăng hạng nhẹ này ra rồi, đúng không ạ? Chúng ta không nên giao tranh quá lâu trong combat để tránh bị làm mục tiêu của các đơn vị xe tăng chiến đấu chủ lực hoặc là trực thăng hoặc là pháo binh của kẻ địch tấn công trực tiếp vào chúng ta, mà hãy sử dụng kỹ năng, hãy sử dụng cái độ cơ động của chiếc xe tăng để luồn lách, để bắn những cái viên đạn bắn ké vào đối thủ để tránh mình làm mục tiêu chính là ok. Rồi, đấy là cái hướng mà chúng ta sẽ chơi cái đơn vị xe tăng hạng nhẹ. Và sau khi các bạn đã hoàn thành được hai cái sĩ quan này cho đơn vị xe tăng hạng nhẹ của mình rồi, thì các bạn có thể nghỉ ngơi để chúng ta đầu tư vào các đơn vị tàu chiến, các đơn vị hải quân. Và sau đó chúng ta lại quay trở lại đầu tư vào các đơn vị mặt đất là xe tăng chiến đấu chủ lực hoặc là trực thăng về sau. Cái đấy thì nó sẽ là tương lai của các bạn. Nếu như các bạn không thích chiếc xe tăng hạng nhẹ nữa mà chúng ta muốn có một đội hình kết hợp bao gồm cả xe tăng chiến đấu chủ lực, cả xe tăng hạng nhẹ, cả trực thăng để đảm bảo được độ cơ động và linh hoạt trong chiến trường, thì đấy là tùy các bạn nhé. Rồi, còn đối với tướng ở trong quầy rượu thì mình sẽ khuyến nghị các bạn lựa chọn ngay cho mình cái sĩ quan mới nhất bây giờ là cô nàng Cat Eye này. Cat Eye Elena Lodge. Sĩ quan này vừa mới xuất hiện ở trong phiên bản 14 chấm này thôi, cho nên cái thời gian để sĩ quan này bị out meta sẽ rất lâu nữa, và chúng ta hoàn toàn có cơ sở để các bạn có thể nâng cấp được cô nàng này và hoàn thiện đội hình sĩ quan dành cho các đơn vị xe tăng hạng nhẹ của mình. Rồi, với cái lộ trình mà mình sẽ đưa ra thì mình khuyến nghị các bạn khi lựa chọn cô nàng này để làm sĩ quan đầu tư trong quầy rượu thì mình nghĩ rằng các bạn nên lựa chọn cái kỹ năng này để học tập đầu tiên. Bởi vì sau khi các bạn đạt được đến level 5 thì cái kỹ năng này nó sẽ cho chúng ta cái
sát thương dành cho các đòn tấn công thường là 30% và kháng sát thương của đòn tấn công thường là 30%. Nó sẽ giúp cho các đơn vị xe tăng hạng nhẹ của mình cứng cáp hơn trước các đòn tấn công từ trực thăng là 1 hoặc là xe tăng chiến đấu chủ lực là 2. Mà đôi khi một vài viên đạn bắn ra từ chiếc xe tăng chiến đấu chủ lực nó cũng đã khiến cho chúng ta bị tổn thất rất là nặng nề rồi, trong 12 giây đầu tiên tham gia giao tranh mà. Thế nên là gì? Cái kháng sát thương của đòn tấn công thường này lại cực kỳ quan trọng cho các đơn vị xe tăng hạng nhẹ các bạn nhé. Rồi, tại sao mình lại không lựa chọn các sĩ quan khác? Là bởi vì cái kỹ năng này tiếp theo này của cô nàng này cũng rất hay và cũng rất tốt cho cái lộ trình xây dựng xe tăng hạng nhẹ của mình, nhưng nó lại là một kỹ năng dạng đặc biệt mà các bạn lưu ý là kỹ năng đặc biệt này sẽ chỉ được học cho sĩ quan chính thôi, và trong 4 cái kỹ năng học tập thì chỉ học được một kỹ năng đặc biệt thôi. Thế nên thành ra là mình sẽ không ưu tiên học cái kỹ năng này, mà thay vào đó để tăng được cái tỷ lệ chí mạng này lên thì mình sẽ sử dụng cái bộ kỹ năng được huấn luyện như sau. Các bạn có thể nhìn thấy ở đây mình sử dụng cái kỹ năng của anh chàng Rapier, kiếm mảnh cạnh sắc. Nó có thể giúp chúng ta tăng được cái lượng sát thương của đòn tấn công thường lên 15%, đồng thời có tỷ lệ gây ra chí mạng cho đòn tấn công thường thêm 20% nữa. Cái tỷ lệ này nó lại giúp cho chúng ta cộng dồn được với cái skill của anh chàng mưa thép này. Đấy, giúp chúng ta tăng thêm tỷ lệ của đòn tấn công thường 20% này nữa, cộng thêm với cái kỹ năng này là thành 35% rồi. Tuyệt vời không ạ? Đấy. Còn cái kỹ năng đặc biệt của cô nàng Cat Eye này thì nó cũng chỉ có 15% cái phần tỷ lệ chí mạng của đòn tấn công thường thôi, nhưng nó có thêm là chí mạng của cái đợt tấn công kỹ năng. Đó, nó chỉ hơn được cái chỗ này nữa thôi, nhưng mà thực ra nếu so một bài toán theo lộ trình thì mình nghĩ là nó không đáng so với cái kỹ năng này, rất là tuyệt vời. Và sau khi các bạn đã nâng cấp được kỹ năng này lên level 5, ngay lập tức mình có thể học tập cho kỹ năng xe tăng hạng nhẹ của mình. Sau đó các bạn có thể đầu tư vào kỹ năng này và đến kỹ năng thứ 3. Đó, và kết hợp với cả kỹ năng đầu tiên. Và khi chúng ta đã có cô nàng này thức tỉnh thì mình hoàn toàn có thể thay thế cho mưa thép để bắt cặp giữa cô nàng này cộng với lại Dạ Oanh, là một trong số những cặp bài tuyệt vời. Đó, ok. Rồi, kỹ năng còn lại của Dạ Oanh thì mình sẽ học tập một cái kỹ năng là tăng cường tăng cường sát thương tấn công 15% cộng với lại hỏa lực 30% của cô nàng Margarita. Cái hỏa lực này nó sẽ chỉ áp dụng trên khi mà các bạn tham gia trên chiến trường mở, tức là chúng ta không tính trạng thái đồn trú nha. Nên là khi các bạn chơi xe tăng hạng nhẹ là các bạn bắt buộc phải rong ruổi trên chiến trường, chứ không ai phòng thủ bằng xe tăng hạng nhẹ cả. Đấy, thế nên là gì? Cái kỹ năng này lại hoàn toàn là tuyệt vời. Bởi vì sau khi chúng ta tấn công kẻ địch trong 8 giây đầu tiên, chúng ta xuất skill thì sẽ được hưởng lợi bởi cái kỹ năng tăng hỏa lực 30% này. Đấy, kết hợp với cái kỹ năng gây ra sát thương 1800 của Dạ Oanh này nữa sẽ là một cái cộng hưởng rất tốt. Và sau 8 giây đó thì kết thúc cái trạng thái né tránh của anh chàng mưa thép thì chúng ta bắt đầu rút ra, đợi cho hết trạng thái giao tranh chúng ta lại bắt đầu lao vào tiếp tục, chứ chúng ta không nên có cơ kéo dài theo thời gian các bạn nhé. Rồi, còn đối với anh chàng mưa thép này thì chúng ta sẽ học kỹ năng tăng cường 30% sát thương của đòn tấn công thường của anh chàng Svalin. Đây là một trong số những kỹ năng rất là tốt. Đó. Và còn kỹ năng còn lại thì mình sẽ hướng đến một kỹ năng cân bằng. Thì trong đó thì mình sẽ thích học tập cái kỹ năng của cô nàng vừa mới ra mắt là nữ kiến trúc sư Hoa Hồng Gai, tăng khả năng tấn công thường và kháng sát thương của đòn tấn công thường lên 25%. Cực kỳ tuyệt vời. Nó chỉ thua kém với mỗi một cái kỹ năng của cô nàng Cat Eyes mà mình vừa cho các bạn xem thôi. Ok, thì đây là một bộ kỹ năng hoàn chỉnh cộng với bộ sĩ quan hoàn chỉnh cho cái phiên bản 14.0 này. Còn sau khi các bạn đã có tướng quầy thức tỉnh thì mình có thể thay thế cho một trong hai sĩ quan để xây dựng tiếp cho đội hình tiếp theo của chúng ta. Ok. Rồi, còn về đồ đạc, linh kiện, trang bị dành cho các sĩ quan thì cái phần trang bị thì mình sẽ khuyến nghị các bạn lựa chọn những cái trang bị tím trước để chúng ta có thể nâng cấp được cái chiếc xe tăng hạng nhẹ của mình thành quái thú. Trong đó có hai cái trang bị tím mà mình khuyến nghị các bạn có thể đầu tư cái mảnh tím vào để nâng cấp, đó là cái trang bị này, giúp cho chúng ta tăng cường đòn tấn công thường lên đến 35%, và cái trang bị này giúp cho tăng cường sát thương lên đến 17,5% và kháng sát thương là 17,5%, quá là tuyệt vời. Còn đối với trang bị màu vàng, trang bị vàng thì các bạn có thể lựa chọn cái khẩu bazooka này, là chuyên dành cho xe tăng. Nó vừa giúp chúng ta bắn nhanh hơn
vừa tăng cái tỷ lệ chí mạng của đòn tấn công thường, cộng hưởng được với cái việc chúng ta học tập kỹ năng và kỹ năng của mưa thép. Đó, nó sẽ giúp chúng ta bắn chí mạng được nhiều hơn, bởi vì nó vừa bắn nhanh rồi thì bây giờ bắn cái tỷ lệ này xuất hiện nhiều hơn nữa thì khá là tuyệt vời. Đó. Còn ngoài ra thì các bạn cũng có thể, nếu mà để muốn ăn chắc mặc bền, muốn có thể được sử dụng cho các đơn vị khác nữa, thì mình có thể khuyến nghị các bạn lựa chọn cái khẩu súng này, để chúng ta có thể không thích thì chúng ta có thể đầu tư chuyển hướng sang chơi pháo binh hoặc là bộ binh, thì cái trang bị này cũng khá là tuyệt vời. Ok, đấy. Thế thì trên đây là một loạt những cái hướng dẫn để dành cho các bạn tiếp cận với lối chơi dành cho xe tăng hạng nhẹ. Nó dễ hơn rất là nhiều so với các bạn tự tìm hiểu. Thì chúc các bạn có được một cái đội hình về xe tăng hạng nhẹ ưng ý. Còn những người chơi đã pro về chiếc xe tăng hạng nhẹ này rồi thì cảm nhận như thế nào về cặp đôi mà mình vừa gợi ý và cái lộ trình mình vừa đưa ra, thì hãy để lại ở phần bình luận để dành cho những người chơi mới chúng ta có điều kiện đọc các cái bình luận đó và chúng ta có thể tham khảo thêm, tùy biến thêm, thay đổi thêm. Còn sau khi các bạn đã có hai cái sĩ quan này rồi thì mình vẫn khuyến nghị một lần nữa là chúng ta nên đầu tư vào lực lượng hải quân và các sĩ quan hải quân. Xong sau đó khi các bạn đã có được một đơn vị tàu chiến khỏe thì chúng ta mới bắt đầu quay trở lại để đầu tư vào một đơn vị xe tăng khác. Còn nghiên cứu thì các bạn vẫn cứ nghiên cứu cây tác chiến nâng cao dành cho nhánh xe tăng. Ok, đấy, toàn bộ nó chỉ có vậy thôi. Còn sau này các bạn đã hoàn thiện được những cái thứ mà mình đã nói thì có lẽ là